Chào các bạn, có khi nào bạn cảm thấy bất tiện khi mở quá nhiều ứng dụng trên Windows như thế này, hoặc đơn giản các bạn muốn sự riêng tư ở nơi làm việc, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng chức năng Multi Desktop của Windows. Để làm được điều này, các bạn click vào nút Task View ở đây. Nếu máy của bạn không có, đừng hoang mang, click chuột phải vào thanh taskbar, chọn Show Task View button. Giao diện Task View hiện ra, các bạn chọn New Desktop, một desktop trống vừa được tạo. Bạn click vào đó và mở các ứng dụng khác mà bạn không muốn xuất hiện ở desktop đầu tiên. Các bạn có thể chuyển đổi giữa các desktop bằng chuột hoặc tổ hợp phím Control, Windows và mũi tên trái phải. Ở đây khi ấn giữ Alt Tab để chuyển ứng dụng thì các bạn sẽ không thấy các ứng dụng thuộc về desktop bên kia, và bên còn lại cũng vậy. Các bạn có thể tạo nhiều desktop thay vì chỉ hai. Chúc các bạn vui vẻ với máy tính của mình nhé. Bye!